Mảnh chất rắn này là loại chất rắn nhẹ nhất và có mật độ thấp nhất thế giới. Thậm chí, chỉ cần dùng một lực nhỏ từ đầu ngón tay cũng có thể khiến nó vỡ vụn thành hàng nghìn mảnh và biến thành bụi. Và điều đặc biệt là nếu lấy những hạt bụi ấy và phủ lên bất kỳ bề mặt nào, kể cả cơ thể người, nó sẽ giúp cho vật thể kháng nước hoàn toàn. Là một chất rắn nhưng nó gần như là không khí vậy. Siêu nhẹ, trong suốt như khói, nhưng lại có thể cách nhiệt tốt hơn cả một chiếc áo len dày. Đây chính là aerogel, vật liệu kỳ lạ mà khoa học gọi là băng khô của vật liệu rắn. Vậy tại sao thứ này lại kỳ lạ đến thế và ứng dụng của nó trong cuộc sống hàng ngày của chúng ta như thế nào? Hãy cùng chúng tôi đi tìm hiểu trong video ngày hôm nay nhé! Trong vài năm gần đây, bạn có thể đã thấy aerogel xuất hiện nhiều trong các tin tức. NASA dùng nó để bắt bụi sao chổi, các công trình xây dựng dùng nó để cách nhiệt, giúp tiết kiệm năng lượng và các nhóm nghiên cứu biến nó thành điện cực cho pin tương lai. Nhưng chính xác thì aerogel là gì? Và tại sao nó có thể vừa mỏng vừa siêu cách nhiệt như vậy? Về cơ bản, aerogel là một gel, trong đó pha lỏng ban đầu được thay thế hoàn toàn bằng khí mà vẫn giữ cấu trúc rắn 3D. Nghĩa là bạn có một mạng xương rỗng cực mịn làm từ silica, carbon, graphene hoặc polymer và những ô rỗng đó chứa hầu hết là không khí. Vì vậy, về mặt thể tích, aerogel có thể chứa tới hơn 90%, thậm chí đến 99% không khí nên nó rất nhẹ. Nhiều loại nhẹ hơn nước rất nhiều. Một miếng nhỏ có thể khiến bạn tưởng như nó đang lơ lửng. Nhưng nhẹ không đồng nghĩa với yếu. Cấu trúc nano là thứ giữ mọi thứ với nhau. Cấu trúc này giống như mạng tơ mỏng liên kết với nhau. Nó tạo thành một khối rắn nhưng rỗng như bọt. Các lỗ xốp của aerogel có đường kính nhỏ chỉ vài nanomet. Để dễ hình dung, kích thước trung bình của mỗi lỗ chỉ bằng khoảng 1/10.000 đường kính của một sợi tóc người, và chính điều đó làm nên khả năng cách nhiệt ấn tượng của aerogel. Aerogel là một siêu cách nhiệt vì 3 lý do. Thứ nhất là do cấu trúc mạng rỗng làm giảm đường truyền dẫn nhiệt qua chất rắn. Thứ hai là không khí bị kẹt trong lỗ nhỏ làm giảm đối lưu. Và cuối cùng là do kích thước lỗ nhỏ đến mức gây ra hiệu ứng Knudsen làm giảm sự dẫn nhiệt của chính không khí. Kết quả là aerogel có hệ số dẫn nhiệt cực thấp, thấp hơn nhiều so với các vật liệu cách nhiệt truyền thống. Nó là chất rắn có độ dẫn nhiệt thấp nhất từng tồn tại, hoặc cũng có thể nói là chất cách nhiệt tốt nhất trong vũ trụ. Đây là lý do mà NASA sử dụng aerogel làm vật liệu cách nhiệt cho các tàu thám hiểm không gian như các xe tự hành trên sao Hỏa. Khả năng cách nhiệt của aerogel không phải là đặc tính ưu việt duy nhất, nó còn có cả đặc tính siêu kỵ nước như chúng tôi đã đề cập ở đầu video. Bây giờ, hãy rắc một ít bột aerogel lên mặt nước. Như các bạn có thể thấy, aerogel không hề chìm. Nó thực sự nổi trên mặt nước, tạo thành một lớp ngăn cách với nước. Tiếp tục nhúng một que diêm vào nước xuyên qua lớp bột aerogel. Nhờ vào tính chất siêu kỵ nước của aerogel, que diêm hoàn toàn khô ráo và có thể cháy được một cách dễ dàng. Nếu lấy bột aerogel phủ lên cơ thể người, nó sẽ giúp cơ thể chúng ta kháng nước hoàn toàn. Bạn có thể thấy cơ thể của anh chàng này hoàn toàn khô ráo sau khi đã ngâm mình xuống nước. Thật là kỳ diệu phải không? Không chỉ kỵ nước, aerogel cũng là chất có đặc tính ưa nước. Đây là một loại aerogel khác, nó cực kỳ ưa nước, chỉ với một miếng nhỏ nhưng có thể hút lượng nước gấp tới 25 lần trọng lượng của nó. Loại aerogel này có khả năng hấp thụ độ ẩm từ không khí nên thường được sử dụng trong các bảo tàng để bảo vệ các hiện vật. Với việc nó chứa đến 99% không khí, bạn có thể đoán được âm thanh nó phát ra sẽ như thế nào không? Nó phát ra âm thanh giống như là một chiếc lon rỗng rơi xuống bề mặt thép vậy. Nếu đặc tính cách nhiệt của aerogel thực sự tốt như vậy, thì tại sao người ta không sử dụng nó để cách nhiệt cho mọi thứ trên trái đất như các tòa nhà hay quần áo? Lý do là nó có một vấn đề rất lớn. Thách thức lớn nhất khi sử dụng aerogel làm vật liệu cách nhiệt là nó cực kỳ giòn. Đó cũng là điều làm cho các nhà khoa học đang đau đầu. Làm thế nào để nó không còn giòn nữa để có thể ứng dụng trong các lĩnh vực khác nhau? Ngày nay, nhờ vào những tiến bộ khoa học công nghệ, người ta đã tạo ra aerogel tăng cường, loại aerogel có nhúng polymer carbon hoặc là graphene để có độ dẻo và bền hơn, từ đó mở ra nhiều ứng dụng thực tế. NASA đã dùng aerogel để bắt các hạt bụi tốc độ cao trong sứ mệnh Stardust vì aerogel rất nhẹ và mềm nên nó có thể chặn hạt mà không làm phá hủy chúng. Ngoài ra, aerogel còn được dùng để cách nhiệt cho các thiết bị vũ trụ vì hiệu năng cách nhiệt trên khối lượng vượt trội so với các loại vật liệu khác. Trong xây dựng, aerogel được dùng làm lớp cách nhiệt mỏng hơn nhưng hiệu quả tương đương lớp dày của vật liệu truyền thống. Điều này rất hữu ích ở nơi cần tiết kiệm không gian hoặc là giảm tải trọng. Có loại aerogel
được xử lý để hấp thụ dầu rất tốt, dùng trong xử lý các sự cố tràn dầu. Graphene Carbon Aerogel dẫn điện tốt và có thể tích rỗng lớn, phù hợp làm điện cực cho pin, siêu tụ điện và cảm biến trọng lượng. Một số thương hiệu thời trang đã tiến hành thử nghiệm aerogel mỏng làm lớp cách nhiệt cho quần áo. Hãy thử tưởng tượng áo ấm hơn rất nhiều nhưng chỉ mỏng như một chiếc áo gió. Quá trình sản xuất aerogel bắt đầu từ son gel, tạo gel từ tiền chất, ví dụ silanon cho silica. Vấn đề là nếu bạn để gel khô bình thường, bề mặt sẽ co lại và phá hủy mạng rỗng. Vì vậy, người ta dùng kỹ thuật sấy siêu tới để chuyển pha lỏng thành khí mà không đi qua bề mặt phân chia lỏng khí, giữ cấu trúc nguyên vẹn. Hiện nay, có cả kỹ thuật sấy áp lực thường với xử lý hóa học để giảm chi phí. Tương lai của aerogel rất rộng mở, nó giúp giảm tiêu thụ năng lượng trong tòa nhà, pin nhẹ hơn, cảm biến nhạy hơn, thậm chí dùng trong y sinh. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo của Hightech Emerging.